Muốn đạt được mục tiêu, phải đánh đổi với những lúc nhăn nhó hàng giờ ở trong phòng tập như vậy. Tiếp tục với lại ngày thứ 35 trong series Bao lâu để đẹp của Long Củi. Mấy nay tập mệt nên lười chẳng muốn quay video. Nay mới lên video lại, để sau này già còn có cái mà xem lại. Biết là những ngày mà mình đã cố gắng để đạt được mục tiêu, đạt được đến cái cơ thể mà mình mong muốn, và xem cái giới hạn của mình đến đâu. Những ngày này oi bức thật. Tháng 8 rồi mà nóng như là mùa hè ấy. Tập cũng mệt hơn với cả mất nước nhiều hơn. Dẫu thế vẫn cố gắng để cho xong buổi tập. Anh em cùng theo dõi Long Củi trong hành trình tiếp theo nhá.